Với tấm lòng thành kính tri ân công đức tổ tiên, thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc Việt Nam, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng cùng các lãnh đạo Đảng, Nhà nước và lãnh đạo địa phương vào Thượng Cung dâng hương, hoa, bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc các bậc tiền nhân đã có công dựng nước để con cháu nối tiếp truyền thống Lạc Hồng, xây dựng đất nước Việt Nam giàu đẹp, văn minh như ngày hôm nay. Chúc văn tưởng niệm các vua hùng, bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc các vua hùng và các bậc tiền nhân đã có công dựng nước và giữ nước. Kính cáo trước anh linh các bậc tiền nhân về những thành tựu to lớn mà toàn đảng, toàn dân, toàn quân ta đã đạt được trong công cuộc đổi mới, hội nhập và phát triển đất nước. Tưởng nhớ về tổ tông, các vua hùng đã khơi mạch nguồn dân tộc, lập nên nhà nước văn lang, đặt nền móng cho sự phát triển trường tồn của quốc gia, dân tộc. Trong giờ phút thiêng liêng của ngày giỗ tổ, triệu triệu con tim người Việt ở trong và ngoài nước cùng hướng về đền Hùng với tấm lòng thành kính để tưởng nhớ, tri ân công đức các vua hùng, các bậc tiền nhân đã có công dựng nước và giữ nước. Con cháu Lạc Hồng nguyện mãi khắc ghi lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh: các vua hùng đã có công dựng nước, bác cháu ta phải cùng nhau giữ lấy nước. Cầu mong Thánh Tổ phù hộ cho xã tắc thịnh vượng, quốc thái, dân an, bác gia trăm họ, vạn đại trường tồn, độ trì cho mưa thuận gió hòa, nhân khang, vật thịnh, cả nước vượt qua khó khăn, thách thức, thực hiện thắng lợi các mục tiêu nhiệm vụ đã đề ra. Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước cùng các đại biểu cũng đã đặt hoa thắp hương tại Lăng Hùng Vương, dâng hoa tại bức phù điêu Bác Hồ nói chuyện với cán bộ, chiến sĩ, đại đoàn quân tiên phong tại ngã năm Đền Giếng.